Và sau đó thì tôi sẽ giải thích thêm một chút về các cái đặc điểm lâm sàng của bệnh cũng như là những khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới. Yes. So here. So, as you know, that 2019 novel coronavirus, nowadays we tend to use the word, this is Vietnamese, but in English, 2019 ncov. This is kind of new name for this virus tentatively. But this is actually one of the coronaviruses. Actually, coronavirus is, as you know, it is a common virus, and it's a large family of the virus. Vâng, cái virus corona mới này thì Việt Nam mình thì gọi là như vậy, nhưng mà tên tiếng Anh thì chúng tôi thống nhất là gọi là 2019-ncov. N ở đây thì nó là cái từ novel, nghĩa là mới. Và như các bạn có thể cũng đã biết rồi, virus corona thì nó nằm trong một cái họ virus rất là lớn. Trong đó nó bao gồm cả SARS mà chúng ta đã gặp năm 2003, 2002-2003, rồi cái virus MERS-CoV là ở Trung Đông 2015. Thế và đây nó nằm trong cùng cái loại beta virus. So sounds like my dear Hien already translated for you. So I think I go to the little bit further. So I think that there is a lot of information about the coronavirus itself. So what is this novel coronavirus? It is on 17th January, we genetically identified the new coronaviruses, and that's all. This is one of the coronavirus. Vâng, thì vào ngày 17 tháng 1, sau khi mà Trung Quốc đã báo cáo cho Tổ chức Y tế Thế giới về cái chùm ca bệnh ở Trung Quốc, thì đến ngày 17 tháng 1 là họ giải trình tự được cái con virus này và họ đã chia sẻ cái kết quả, cái bản đồ của giải trình tự gen của virus. Và chúng ta biết cái con virus này kể từ ngày đó. So now, how many cases? Actually, as you see on the news, every day, even now, the number has been changed. So even that WHO's really closely monitoring these numbers, but very difficult to reflect it in this slide. But at this moment, these are the countries where we have received the report of the novel coronavirus. Đồ này thì cho cái số cập nhật về các cái trường hợp bệnh được báo cáo Trung Quốc cũng như là các cái quốc gia khác. Và thực sự là con số này nó thay đổi một cách khá là chóng mặt kể từ đầu tháng 1 tới nay. Và để mà theo kịp thực ra nó thay đổi hàng giờ. Và Tổ chức Y tế Thế giới chúng tôi thì cũng theo dõi rất là chặt chẽ cái diễn biến. Và con số mà chúng tôi đưa lên bản đồ này nó là con số được báo cáo chính thức từ các quốc gia thành viên qua cái hệ thống điều lệ y tế quốc tế mình gọi là IHR đấy ạ. And please, next slide, please. Yes. So this is a little bit too small, but I think that you can find out by the WHO website or MOH. These days, really fast, so you can get the information from the correct sources. But anyway, as based on this data, WHO is always conducting the risk assessment, and as of now, China is very high, regional high, and global high. Và cái bảng số liệu này thì xin lỗi là nó hơi nhỏ một chút, nhưng nó cho chúng ta cái con số được báo cáo ở Trung Quốc cũng như là của Tổ chức Y tế Thế giới ở 5 khu vực khác nhau. Và ở Việt Nam chúng ta thì trên cái trang web của Bộ Y tế, đặc biệt là cũng được con số được cập nhật rất là kịp thời và cứ 2 tiếng một lần. Đấy, và chúng tôi dựa trên con số báo cáo, chúng tôi tiến hành đánh giá nguy cơ rất là thường xuyên và đều đặn và đưa ra những cái quyết định để đưa ra những hành động phù hợp. Và hiện tại thì đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới về nguy cơ của dịch bệnh này là rất cao ở Trung Quốc và cao ở cấp khu vực cũng như là toàn cầu. But one thing we know is as of now, the cases reported outside of China, these are the cases and most of the cases still has a link to the Wuhan. So orange bar is basically the link who has Wuhan. Và tới thời điểm này, đây là số liệu tới ngày hôm qua, thì phần lớn các trường hợp được báo cáo ở ngoài Trung Quốc đấy, 26 quốc gia tính tới thời điểm này, phần lớn là đều có tiền sử đi đến Vũ Hán, thành phố Vũ Hán ở Trung Quốc. Như các quý vị có thể nhìn cái cột mà nó có hình da cam đấy, màu da cam, thì đấy là những cái ca bệnh mà có tiền sử tới Vũ Hán.
Now, a little bit backward. So let's talk about the public health emergency of international concern. What is this? This is defined in the International Health Regulation 2005 as an extraordinary event which is determined to constitute a public health risk to other states or country, you can say, through the international spread of disease and to potentially require the coordinated international response. Và bây giờ tôi muốn giải thích thêm một chút về thế nào là một cái sự kiện y tế công cộng khẩn cấp mà gây quan ngại quốc tế. Chúng ta gọi tắt là PHEIC đấy ạ. Thì trong điều lệ y tế quốc tế IHR năm 2005 đã có một cái định nghĩa rất là rõ ràng. Một cái sự kiện PHEIC được định nghĩa là một sự kiện bất thường, được xác định khi nó gây ra cái nguy cơ y tế công cộng cho các quốc gia khác thông qua sự lây lan quốc tế của bệnh và có thể đòi hỏi sự điều phối quốc tế để ứng phó. So, PHEIC determination reflect not individual country, but this is giving alert to other countries. So this is an alert, giving alert to the other country where they cannot prepare or they have not prepared. Let's start preparing and let's take this public health event as an international event. That is the purpose of declaring of the public health emergency of international concern. Như vậy thì cái mục đích của cái việc mà công bố một cái sự kiện y tế công cộng là cái sự kiện y tế công cộng khẩn cấp và gây quan ngại quốc tế. Nó không ám chỉ cái nguy cơ hay là cái cấp độ của cái sự việc đó tại một quốc gia nào cả, mà đây nó là cái lời cảnh báo cho tất cả các quốc gia khác ở toàn cầu, đặc biệt là những cái quốc gia mà có một cái hệ thống y tế, cái năng lực của hệ thống y tế còn yếu kém, để có sự chuẩn bị cho nó phù hợp. So on 30th January, WHO declared this PHEIC. But main reason for this declaration is not for what is happening in China, but because human-to-human transmission, possible human-to-human transmission in other countries, and also the country where have not prepared about these diseases, then please accelerate to prepare the country. So in that sense, Vietnam has been prepared proactively since the beginning of this outbreak. So basically this PHEIC is just, yes, one of the declaration, but Vietnam has been working quite hard on this novel coronaviruses. Vâng, và ngày 30 tháng 1 năm 2020 thì Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới đã ban bố sau khi mà cuộc họp lần thứ 2 với Ủy ban khẩn cấp, và ông đã công bố rằng là cái sự kiện vụ dịch này nó thỏa mãn các cái tiêu chí để làm cái sự kiện y tế công cộng khẩn cấp và gây quan ngại quốc tế. Và như tôi đã đề cập tới, cái việc công bố này nó không phải là do cái tình trạng diễn biến dịch ở Trung Quốc, mà là do 3 cái lý do mà đã mô tả ở trên cái slide đó. Thứ nhất là khi có bằng chứng về sự lây truyền giữa người với người ở một quốc gia khác. Thứ hai là khi mà các quốc gia khác đã bắt đầu có cái việc áp dụng để hạn chế đi lại cũng như là hạn chế giao thương vượt qua cái khuyến nghị của WHO. Và một cái điều nữa là cái lời cảnh báo đối với những cái quốc gia mà thực sự chưa có cái động thái chuẩn bị cho cái việc ứng phó trong trường hợp mà dịch bệnh nó lan tràn đến. Thì đối với Việt Nam câu chuyện này nó khác, bởi vì chính phủ chúng ta, ngành y tế chúng ta đã có những cái động thái chuẩn bị, phân tích tình hình ngay từ những ngày đầu khi mà Tổ chức Y tế Thế giới thông báo là có cái chùm ca bệnh ở Trung Quốc. Chúng ta đã rất quyết liệt ngay từ đầu rồi. Chính vì thế mà chúng ta đang trong một cái trạng thái hoàn toàn chủ động. So, with that understanding, let's go back to what is novel coronavirus. Yes, this is a new virus, so there's a lot we don't know. But still, up to now, we have learned and start understanding what this virus is. Vâng, thì có lẽ là hy vọng là các quý vị cũng hiểu rõ hơn một chút bản chất của cái việc công bố PHEIC. Thế thì bây giờ chúng ta quay lại một chút về cái virus này. Thì đúng, con virus corona này nó là một cái chủng mới. Chính vì thế mà rất nhiều cái chúng ta không biết từ những cái ngày ban đầu. Nhưng mà đến thời điểm này rồi, hơn 1 tháng rồi, thì đã bắt đầu có những cái phân tích, những cái bài báo cáo khoa học dựa trên những cái trường hợp bệnh mà đã được báo cáo. Và tôi cũng muốn chia sẻ một số các cái thông tin như sau.
So this is published in New England Journal, 29th January, and summarizing the first cases in China. And basically this divided in the 3 stages, and before January 1st, January 1st to 11th, and January 12th to 22. And as you see, very interestingly, the age group more tend to have the elder people, no younger people. 1. And also 2, little bit more males tend to infected. And 3, by stage, initially it is more people who link together with the market, but later stage, which is after the 12, the link together with the initial market is less. Vâng, tóm tắt rất là nhanh thôi những cái con số ở cái slide này. Thì đây là một cái báo cáo mà được đăng trên cái tạp chí New England vào ngày 29 tháng 1. Và trong cái nghiên cứu này thì họ phân tích các cái ca bệnh được báo cáo trong 3 cái giai đoạn. Trước ngày mùng 1 tháng 1, từ ngày mùng 1 đến ngày 11 và từ ngày 12 tới ngày 22 tháng 1. Thì một số các cái đặc điểm mà chúng ta cần lưu ý là ở đây. Tuổi, về lứa tuổi thì phần lớn là chúng ta nhìn thấy các ca bệnh ở những cái trường hợp mà trung niên trở lên. Thứ hai là có vẻ như là nam nhiều hơn là nữ. Và cái thứ ba là có cái tiền sử phơi nhiễm các cái chợ hải sản và động vật hoang dã ở tại thành phố Vũ Hán. Nhưng dường như là những cái thời kỳ đầu đến ngày 11 tháng 1 thì có nhiều các ca bệnh có cái tiền sử phơi nhiễm. Nhưng từ cái ngày 11 trở đi thì cái con số, cái tỷ lệ của những trường hợp mà có phơi nhiễm thì nó sẽ giảm dần. Yes, this is on the same day published on the Lancet. So by the way, nowadays these international renowned scientific articles are free to see, especially for novel coronaviruses. So please access, and it is very interesting to know. And many publications now are published in this very short period. And this is one thing that I would like to emphasize, that the time or speed of information sharing is different from the other outbreaks. Và đây là một số các cái thông tin khác mà được đăng tải trên cái tạp chí Lancet, là một cái tạp chí vô cùng nổi tiếng trong ngành y tế. Thì vào cái thời điểm này thì cái việc mà lấy thông tin từ các tạp chí này là hoàn toàn miễn phí. Và tôi cũng muốn khuyến khích là đặc biệt là sinh viên, các bạn có thể vào các tạp chí này và theo dõi các cái tạp chí khoa học, những cái bài báo khoa học đã được đăng tải về cái vụ dịch này. Và thực sự là với vụ dịch này thì cái tốc độ mà cho ra những cái bài báo khoa học cũng như là việc đăng tải nó vô cùng nhanh, nó khác hẳn với những cái vụ dịch khác. So the slide a little bit go ahead, but anyway, again, that Lancet also summarized the mean age is 55 years old, and the range is again elderly, more than 50, over 50 years, or like this, more than 70 years old, are consisted more than the younger people. Mean that really quite little numbers of people are reported positive for these diseases, and male is a little bit dominant. Vâng, cái slide trước đây, trong về slide này các bạn đi slide hơi nhanh. Tôi muốn giải thích thêm một chút về cái slide trước. Thì cái tuổi trung bình là khoảng 55,5 và lứa tuổi là dao động từ 21 đến 82. Và như các bạn cũng đã thấy là nhiều ở nam hơn là nữ, gần như là. Yes. So I think you can take a look, but what is the conclusion is that more elderly people looks Đấy, like cho nên more. là phần lớn là male. Trung niên và nam, ngay chừng là có vẻ là nhiều hơn. But this is just the evidence what we have known at this moment. Và đấy là tất cả những cái bằng chứng, những cái thông tin về lâm sàng mà chúng ta có được tới thời điểm hiện tại. So now the symptoms. So seems like this coronavirus have a variety of severities, but most of the peoples are mild, and some go to the severe and even die. Và đi sâu một chút vào cái đặc điểm lâm sàng thì quý vị cũng nhìn thấy là phần lớn các cái ca bệnh có cái biểu hiện bệnh nhẹ. Một số các trường hợp thì cũng có biểu hiện nặng và tử vong cũng đã có.
Và đây là cái tỷ lệ các cái triệu chứng mà được phân tích trong 99 ca bệnh trong một cái bài báo ở tạp chí Lancet. And they show the fever and cough. That is a very common to see instead of diarrhea. Và sốt và ho là hai cái triệu chứng mà thường gặp nhất. Now, this is actually the typical clinical course of the severe cases. Again, this data may change, but at this moment, what the Lancet on the January 24 summarized as this. So, severe cases, typical cases, severe cases is get worse, like after admission in 7 days, and more acute respiratory distress syndrome occurs on the 9th days, and intensive care on the 10th days. So it takes like 2 weeks or so to get really severe. Và đây là phân tích về cái diễn tiến của ca bệnh mà được đăng trong tạp chí Lancet vào ngày 24. Thì như chúng ta cũng nhìn thấy rằng là phần lớn các cái ca bệnh ấy thì khoảng sau 7 ngày nhập viện thì bắt đầu nó sẽ tiến triển nặng hơn, và tiếp theo đó là chỉ biểu hiện về khó thở, suy hô hấp, và tổng cộng của nó thì có khoảng là 2 tuần để mà diễn tiến tới, tức là cái tiến triển lâm sàng nó xấu đi. But I want to emphasize that vast majorities are mild and does not necessarily to take this progress. Nhưng tôi cũng muốn nhấn mạnh một lần nữa là phần lớn các ca bệnh vẫn là biểu hiện lâm sàng rất là nhẹ. Đây chỉ là phân tích cho những cái trường hợp, một số hạn chế cái trường hợp thôi, thì có những ca tiến triển nặng lên và tử vong. So I try to compare with the SARS or MERS and these novel coronaviruses. So confirmed cases and number of the confirmed cases and death cases, already they surpass the MERS or SARS. But seeing the case fatality rate, actually MERS is about 36%, SARS is about 10%, and as of now, novel coronaviruses is 2.3, and current, if you calculate today's data, it is less than 2%. Và cái slide này thì tôi muốn so sánh một chút giữa cái novel coronavirus và MERS-CoV cũng như là SARS. Đây là cái con số mà được đăng tải vào ngày 16 từ nhiều các tạp chí khác nhau. Thì như quý vị cũng nhìn thấy rằng là hiện tại cái tổng số ca bệnh xác định của MERS-CoV nó đã hơn rất nhiều so với cả MERS cũng như là SARS rồi. Thì tuy nhiên là cái tỷ lệ tử vong thì như chúng ta thấy, nếu như mà ở MERS-CoV nó khoảng 36%, SARS có khoảng 10%, thì cái tỷ lệ tử vong đối với novel coronavirus chủng mới này nó là khoảng 2,3%, mà nếu như chúng ta lấy cái số liệu báo cáo tới ngày hôm nay thì thậm chí nó dưới 2%. Yes. So now let's compare with the other diseases. So at this moment, the transmission mode of transmission is considered as droplet. And see, compared to the other diseases, except measles is actually, as you know, it is airborne. But compare the R naught is the number that how many people one person can transmit the virus. And based on this R naught and also case fatality rate comparison with the measles, rubella, seasonal influenza, MERS, and SARS, which I last night tried to collect all the data and put in here. Vâng, và bây giờ chúng ta so sánh với cái virus corona mới này với cả một số các cái bệnh truyền nhiễm khác. Thì về cái phương thức lây truyền ấy đều là qua giọt bắn và tiếp xúc, đúng không ạ? Cái virus corona này là qua giọt bắn. Và tôi có để trong slide này cái R0 á, tức là cái khả năng lây từ một người cho bao nhiêu người, nói nôm na nó là như vậy. Và cái tỷ lệ tử vong thì ngoài cái sởi ra thì chúng ta không nói làm gì rồi. Cái R0 ở đây nó là 12, 18, nó rất lớn, bởi vì là sởi là lây lan qua đường không khí, đúng không ạ? Nhưng mà với cái ncov này là nó qua đường giọt bắn, cũng như là ví dụ với MERS, với SARS, thì hiện tại
cái R0 là 2.2, với cái confidence interval của nó là 1.4 đến 3.9. Và như vậy nghĩa là gì? Một người mà mắc cái virus corona chủng mới này thì có khả năng lây ra cho khoảng 2 người. Đấy là tới thời điểm hiện tại. Con số này hoàn toàn có thể thay đổi. So this is a table or graphic to show easily that where this novel coronavirus place compare to the others. So this is, sorry that this slide cannot take a look well, but this is from the New York Times, updated on the February 1st. So if you wanted to see the original articles, well, not articles, but in the newspaper, this is really well summarized where this novel coronavirus plays. So this right side of the bar is the transmissibility. So as you see, measles is quite scary. It is spread so many peoples, and also they have a quite high mortality. Like also the chickenpox is more transmissible than the so-called what we are talking about. Up axis is actually the fatality rate. So compare, this is actually log frame. So this is the compared to the avian influenza or Ebola, definitely the novel coronavirus is much lower place. And again, that I just want to emphasize, this is the log frame. So comparison to all these diseases, this is where and what we are talking about this virus. Vâng, cũng muốn chia sẻ thêm một cái slide. Cái này là tôi trích ra từ cái tên New York Times. Nó là cái thời báo của New York. Thì so sánh cái virus corona chủng mới này với một số bệnh khác như là MERS, như là SARS hay là sởi, thậm chí là cả thủy đậu, rồi là bại liệt. Thì chúng ta nhìn thấy là hiện tại cái virus corona mới nó nằm ở phía bên này. Cái trục tung của nó là tỷ lệ tử vong, trục hoành của nó là khả năng lây lan, lây nhiễm, lây truyền. Đấy, thì chúng ta thấy được là nếu mà so với sởi ấy, thì cái khả năng lây lan của con virus này nó tức là kém xa. Và nó cũng nó vẫn dao động quanh quẩn ở cái chỗ cúm mùa, rồi MERS, rồi SARS. Và cái này làm theo cái log frame. Thì nếu như mà các quý vị hay là sinh viên muốn tìm hiểu thêm thì hoàn toàn có thể vào cái tạp chí thời báo New York để đọc kỹ thêm thông tin. So, basically what we are talking about this novel coronavirus, so far what we understand is that R0 is 2.2, or probably it has a range, but maybe around 2. It is almost similar to the seasonal influenza. And also now, new data is coming up, and there is asymptomatic cases. And the concern is that if these asymptomatic people infect or not. Vâng, nói về cái khả năng lây truyền của cái virus corona mới này như thế nào thì như tôi đã chia sẻ rồi, là cái R0 là nó bằng khoảng 2. Nhưng một cái điều mà chúng tôi cũng hơi băn khoăn mà mình phải theo dõi chặt hơn nữa, đó là đã bắt đầu có những cái bằng chứng là những cái ca bệnh mà không có triệu chứng. Và cái câu hỏi đặt ra ở đây là liệu những người không có triệu chứng đấy thì có khả năng lây lan không, lây cho người khác hay không? So about this novel coronavirus 2019, it is too early to make a definitive conclusion if these asymptomatic cases transmit the virus or not. But we know that SARS or MERS or other coronavirus or seasonal influenza, those viruses also can infect by the asymptomatic cases and more higher level. Thì thực ra cũng khó có thể là đưa ra kết luận chắc chắn về cái virus corona chủng mới này. Chúng ta không biết được rằng nó hoàn toàn có thể lây nhiễm cho người khác, lây truyền cho người khác khi mà không có triệu chứng hay không. Nhưng chúng ta cũng biết rằng là với SARS, với MERS-CoV hay là kể cả cúm mùa chẳng hạn, với những người không có triệu chứng cũng vẫn có khả năng lây lan cho người khác. So, with this, actually, this is what we know so far in the scientific view about this virus. Và đấy là tất cả những chúng tôi biết, tức là với cái bằng chứng khoa học, những nghiên cứu khoa học tới thời điểm này về cái virus corona chủng mới này. So I just wanted to move to the treatment and prevention. As you know, so again, this is a virus infection, so that currently no specific antiviral treatment or vaccine available.
Vâng, tôi muốn chuyển sang một chút về cái công tác điều trị cũng như là phòng bệnh. Thì chúng ta biết là đây là bệnh do virus đúng không ạ? Cho nên là có những cái nguyên lý rất là cơ bản về cái việc điều trị cũng như là phòng cái sự lây lan. And as for the other virus infection, treatment is based on the patient clinical condition. Và cũng như tất cả những cái bệnh do virus khác thì điều trị chúng ta không có thuốc kháng virus đặc hiệu cũng như là chưa có vaccine. Với cái này chưa có vaccine thì điều trị đây chủ yếu là dựa vào cái triệu chứng lâm sàng và điều trị triệu chứng. So as said that most vast majority of the cases is mild. So those treatment for is the symptom, which is early detection, take a lot of fluid, have a rest. Thì nguyên lý cơ bản ở đây thì vẫn là gì? Chúng ta sẽ điều trị giảm nhẹ triệu chứng, cố gắng phát hiện sớm và điều trị những cái suy hô hấp, suy đa phủ tạng khác nếu như mà có dấu hiệu. But of course, if you have some more symptoms occur, then seek the health care. Và nếu như mà có những biểu triệu chứng rõ ràng thì cần đến khám cơ sở y tế càng sớm càng tốt. But of course, we don't want to spread these new viruses, so all suspected or probable cases better to report it early to the public, preventive medicine sectors and be isolated and monitored and tested for novel coronavirus. Và để giảm thiểu cái sự lây lan không đáng có thì tốt nhất là tất cả những ca bệnh nghi ngờ hay có thể mà chúng ta đã có định nghĩa ca bệnh rồi đấy thì cần được cách ly theo dõi và xét nghiệm và phải cách ly trong các bệnh viện được chỉ định như là các cơ sở y tế. And confirmed cases must be treated and isolated to protect others this virus to spread. Và những ca bệnh khẳng định thì cần phải được điều trị cũng như là cách ly một cách chặt chẽ để tránh cái lây nhiễm cho người khác. And healthcare workers who are treating this suspect or confirmed is recommended to follow the contact and droplet precaution in addition to the standard precaution, which is we routinely doing. Vâng, và đối với cán bộ y tế chăm sóc trực tiếp bệnh nhân cũng như là các cái cán bộ và lấy mẫu xét nghiệm hoặc là xử lý mẫu bệnh phẩm xét nghiệm của bệnh nhân thì phải thực hiện rất là nghiêm ngặt các cái biện pháp phòng ngừa tiếp xúc qua giọt bắn cũng như là bên cạnh các cái biện pháp phòng ngừa chuẩn khác mà đấy là công việc mà chúng ta vẫn làm hàng ngày. So, WHO recommendation for the public: protect yourself and others to getting sick. So we have published these kind of risk communication materials. So please take a look on this risk communication material. But what I wanted to say is that basically the principle is the same. We are fighting for the viruses, which so that we better to, and also this transmission by the droplet. So droplet mean that it is quite similar to the influenza infection transmission. So the measures what you have to take as a public is almost the same as what you are doing in the winter season. Every winter season we are seeing the influenza, so it is no more different than this to this virus as well. Vâng, và đây là cái những khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới. Thì chúng tôi chỉ có một thông điệp là hãy bảo vệ chính mình và những người khác không bị bệnh. Và ở đây các quý vị có thể đọc. Chúng tôi cũng có những cái tài liệu truyền thông, hướng dẫn và các cái biện pháp dự phòng. Thì cái này là đều được đăng tải trên trang Facebook cũng như là trang website chính thống của Tổ chức Y tế Thế giới. Cũng như là Bộ Y tế cũng đã cho dịch tất cả những cái này ra. Và mọi người có thể vào tìm hiểu, đọc thêm để biết cách dự phòng cho bản thân cũng như những người xung quanh. Và một cái nguyên tắc cơ bản cũng không thay đổi là gì? Chúng ta đang dự phòng cái việc lây nhiễm của cái bệnh do virus. Và đây là lây truyền qua đường giọt bắn và nó cũng không khác gì so với cúm cả. Cho nên những cái biện pháp mà chúng ta làm để dự phòng cúm lây lan, chúng ta có thể làm được với cái bệnh này. Và mỗi một năm khi mà đến cái mùa này chẳng hạn, mùa cúm, thì chúng ta đều phải lưu ý hơn về cái việc mà dự phòng. Thì quý vị dành thời gian để xem thêm các cái tài liệu này để có thêm cái thông tin như kiến thức. So the most important as a normal influenza season that what you do is that we are always encouraging people to wash your hand and cough etiquette. And mask is to protect others, not you.
unless if you have symptoms, it is good for others not to spread the viruses. But by wearing the mask only does not protect you. You should combine hand hygiene and those. Vâng, và những nguyên lý cơ bản là vẫn bao gồm những cái kinh điển thôi. Thứ nhất là rửa tay. Cái thứ hai là thực hành cái việc ho một cách vệ sinh. Và cái thứ ba là đeo khẩu trang. Tuy nhiên tôi muốn nhấn mạnh một điều. Cái việc đeo khẩu trang ở đây là để bảo vệ cho người khác, chứ không phải là bảo vệ cho chính mình. Đấy. Khi chúng ta có triệu chứng gì cả, chúng ta đeo khẩu trang để phòng cái việc mà lây truyền qua giọt bắn đối với người xung quanh. So, there is a lot of information available on the internet. And please select and think what is the truth. Of course, this is up to you, what kind of decision, and you take a look on that information. But now MOH or WHO or renowned institute or like publications, it is available. And that is a kind of most important effort we should make. We should correctly worry, not based on the rumors. And we have a responsibility to share the correct information to the others. Vâng, và thông tin thì có rất nhiều. Chúng tôi đưa một số các thông tin trên cái trang web chính thức của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là của Bộ Y tế. Quý vị có thể vào đó để tìm hiểu thông tin. Một điều mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây, tôi không dịch hết, tôi chỉ dịch lược nhé. Một điều nhấn mạnh ở đây là chúng ta cần phải có cái sự sáng suốt trong việc lựa chọn thông tin, biết nguồn thông tin nào là chính xác, và đặc biệt là với sinh viên trường y thì chúng ta lại có trách nhiệm là phải truyền tải những cái thông tin chính xác để làm sao mà tránh cái việc mà hoảng loạn cũng như là lo âu không đáng có đối với người dân. So I want to quote that our WHO Director General's what he mentioned in the emergency committees, a declaration of the public health emergency of international concern. He said, "This is a time for facts, not fear. This is a time for science, not rumors. This is a time for solidarity, not for stigma. We all in this together." Và tôi cũng muốn đưa ra cái lời của Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới. Ông ấy nói khi mà Tổ chức Y tế Thế giới ban bố cái dịch bệnh này nó là cái sự kiện y tế công cộng gây quan ngại quốc tế, ông có nói rằng đây là lúc mà chúng ta đối diện với thực tế, không phải là lúc để lo sợ. Đây là lúc chúng ta dựa vào bằng chứng khoa học, không phải lời đồn đại. Đây là lúc chúng ta cần đoàn kết, không phân biệt kỳ thị, và chúng ta hãy sát cánh bên nhau để cùng ứng phó với dịch bệnh này. We, WHO, working very closely with the Ministry of Health and the Vietnam government, and we already observed that there are significant effort made for this event. So in taking these opportunities, I really wanted to say thank you for all of you here and also Ministry of Health and the peoples of Vietnam. I think that you are doing great in terms of the addressing this virus, and hope that we can continue work together, and WHO Vietnam Country Office are willing to support this effort. Vâng, và Tổ chức Y tế Thế giới thì đã và đang làm việc rất là chặt chẽ với Bộ Y tế như là ngành y tế của Việt Nam trong tất cả những cái việc liên quan đến sức khỏe, đặc biệt là trong cái vụ dịch này. Và chúng tôi cũng thấy rằng là chính phủ Việt Nam, Bộ Y tế Việt Nam cũng đã ứng phó, đã chuẩn bị một cách rất là quyết liệt từ đầu cái vụ dịch. Và tôi cũng muốn nhân cái cơ hội này gửi lời cảm ơn chân thành tới Bộ Y tế, tới tất cả đồng nghiệp ở ngành y tế, cũng như tất cả những người dân Việt Nam thực sự là tin tưởng và luôn bên cạnh chúng tôi trong những cái công việc, những cái nỗ lực để làm sao mà Việt Nam mình có một cái tâm thế chuẩn bị cũng như là chủ động tối ưu trong cái đáp ứng với dịch bệnh này. Thank you very much and xin cảm ơn.